cả nhà nha, thì mình đã test xong cái con GoPlay 3 này ở trên ô tô như thế nào. Thì nói chung là cái phần bass nó sẽ không có bị vang quá, âm trường không có bị rộng quá, tại vì nó kiểm soát bởi cái phần bass điện, nên là mình nghĩ nó cũng ok hơn so với những dòng khác. Thì nếu như người hỏi là có đáng để nâng cấp hay không, thì mình thật sự trả lời là con này rất là đáng để mọi người nâng cấp nha mọi người. Nó thay đổi rất là nhiều về chất lượng âm thanh cũng như là về ngoại hình thiết kế, rất là đẹp luôn. Thật sự mình thấy con này rất là đẹp luôn. Các bạn hãy đợi hãng tháng sau họ sẽ có những cái chương trình deal, những cái chương trình mới ra mắt cực kỳ tốt luôn. Còn bây giờ nếu các bạn đang sử dụng những cái mẫu loa hiện tại của mình thì mình nghĩ không nên update đâu. Từ từ các bạn ha, cứ đợi hàng hãng về rồi sau đó mình sẽ update. Rồi ok, mình xin kết thúc video test cái phần loa trong xe hơi như thế nào.